Chương trình hôm nay sẽ mang đến quý vị những tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Lầu Năm Góc cáo buộc chiến cơ Trung Quốc cố ý diễn tập gần máy bay Mỹ trên không phận Biển Đông. Theo Newsweek, một đại tá Nga đã thiệt mạng khi trụ sở chỉ huy ở Syria bị tấn công. Ngoại trưởng Mỹ kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ chấp thuận Thụy Điển gia nhập NATO ngay lập tức. Liên quan đến xung đột Sudan, Cao ủy Liên Hợp Quốc kêu gọi hỗ trợ các nước tiếp nhận người dân tị nạn. Trong khi đó, chương trình Lương thực Thế giới cho biết 17.000 tấn lương thực viện trợ ở Sudan bị cướp phá. Các tin tức nổi bật khác trên thế giới, hé lộ 31 tỷ phú giàu hơn Bộ Tài chính Mỹ. Thành phố lớn của Nga cấm biển hiệu tiếng nước ngoài. Gấu trúc trắng quý hiếm tái xuất ở Tứ Xuyên, Trung Quốc. Tất cả sẽ có trong chương trình ngày hôm nay. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Chương trình sẽ cập nhật đến quý vị những sự kiện nóng đang diễn ra trên thế giới. Thưa quý vị, hôm 30 tháng 5, Mỹ cho biết một tiêm kích chiến đấu của Trung Quốc đã thực hiện thao tác gây hấn không cần thiết gần một máy bay quân sự của Mỹ trong không phận quốc tế ở Biển Đông. Qua một tuyên bố, Bộ Chỉ huy Quân sự Mỹ phụ trách khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương báo cáo rằng máy bay J-16 của Trung Quốc đã có cuộc diễn tập vào tuần trước. Tuy nhiên, chiếc máy bay này đã buộc máy bay RC-135 của Mỹ phải bay qua vùng nhiễu loạn khi nó xuất hiện. Theo Reuters, những vụ chạm mặt giữa các máy bay như vậy đôi khi vẫn xảy ra. Hồi tháng 12 năm 2022, Mỹ cũng cho biết một máy bay quân sự của Trung Quốc đã áp sát máy bay của không quân Mỹ trong phạm vi 3 mét. Điều này đã khiến chiến cơ của Mỹ phải có thao tác tránh né để không xảy ra va chạm trên không phận quốc tế. Hiện Trung Quốc chưa bình luận về vụ việc. Tờ Newsweek mới đây đưa tin một đại tá người Nga đã thiệt mạng ở Syria sau khi sở chỉ huy của ông bị nước này tấn công. Ông Oleg Chekristy mới đây được cử đến quốc gia Trung Đông này vài tháng để thực hiện các nhiệm vụ đặc biệt. Cái chết của vị đại tá 49 tuổi được chính quyền khu vực Poporovsky thuộc vùng Leningrad thông báo. Đây cũng là quê hương của ông. Truyền thông địa phương cho hay ông đã chết trong một trận tập kích trực tiếp của một nhóm phá hoại vào sở chỉ huy Nga ở Syria. Kể từ năm 2015, Nga đã duy trì hiện diện quân sự ở Syria, nhưng theo thời gian, số lượng binh sĩ Nga đóng ở quốc gia Trung Đông đã giảm xuống và được chuyển sang chiến trường Ukraine. Tổng thống Syria Bashar al-Assad đã dựa vào quân đội Nga để chống lại quân nổi dậy và duy trì quyền lực. Theo chính quyền khu vực Poporovsky, ông Pechevsky đã bị giết khi đang thực hiện nhiệm vụ chỉ huy vào rạng sáng ngày 26 tháng 5. Được biết, kể từ năm 2020, ông Pechevsky đã trở thành một người đứng đầu bộ phận sử dụng các đơn vị đặc nhiệm của Trường Chỉ huy Lực lượng Phòng không cấp cao Ryazan thuộc Bộ Quốc phòng Nga. Năm 2006, ông tốt nghiệp Học viện Vũ khí Liên hợp của Lực lượng Vũ trang Liên bang Nga. Vị đại tá này từng phục vụ tại Cộng hòa Chechnya, vùng ly khai Nam Ossetia của Georgia và Syria. Liên quan đến tình hình tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia ở Ukraine, mới đây, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi đã chỉ trích rằng cả Nga và Ukraine đều không cam kết tôn trọng các nguyên tắc của IAEA để bảo vệ nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu. Ông Grossi trong nhiều tháng qua đã nỗ lực để đạt được một thỏa thuận nhằm giảm thiểu nguy cơ xảy ra thảm họa từ các hoạt động pháo kích xung quanh nhà máy hạt nhân lớn nhất châu Âu. Phát biểu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ông Grossi nêu rõ là trên thực tế cả hai nước đều không bác bỏ kế hoạch hoàn toàn vì không có đại diện nào lên tiếng phản đối các nguyên tắc. Các nguyên tắc mà ông Grossi đưa ra gồm có không được tấn công vào hoặc từ nhà máy, không được trang bị vũ khí hạng nặng như bệ phóng tên lửa, hệ thống pháo và đạn dược. Cuối cùng là xe tăng hoặc quân nhân không được đồn trú ở nhà máy. Ông Grossi cảnh báo tình hình tại Zaporizhzhia là cực kỳ mong manh và nguy hiểm, đồng thời các hoạt động quân sự vẫn tiếp tục gia tăng trong khu vực. Hôm 30 tháng 5, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã lên tiếng thúc giục Thổ Nhĩ Kỳ nhanh chóng chấp thuận Thụy Điển gia nhập NATO. Theo ông Blinken, Thụy Điển đã thực hiện các điều quan trọng để gỡ bỏ sự phản đối của Ankara. Ông Blinken đã bác bỏ các ý kiến cho rằng chính quyền Biden đang liên kết vấn đề này với việc bán máy bay chiến đấu F-16 cho Thổ Nhĩ Kỳ. Phát biểu tại cuộc họp báo chung với Thủ tướng Thụy Điển ở thành phố Luleå, ông Blinken cho biết Washington sẽ tiếp tục nỗ lực để Thụy Điển nhanh chóng gia nhập NATO, kịp thời với hội nghị thượng đỉnh sẽ diễn ra vào giữa tháng 7, nơi quy tụ các nguyên thủ quốc gia của Liên minh. Ông Blinken nói, chúng tôi tin rằng đã đến lúc thích hợp và không có lý do gì để không tiến về phía trước. Thổ Nhĩ Kỳ đã nêu lên những lo ngại quan trọng và chính đáng.
Thụy Điển và Phần Lan đều giải quyết được những lo ngại đó. Chúng tôi kỳ vọng việc chấp thuận sẽ được hoàn thành trong những tuần tới. Chúng tôi tin chắc là được. Ông Blinken cũng đề cập với Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu là Thụy Điển đã sẵn sàng mọi thứ để tham gia liên minh ngay lập tức. Thụy Điển và Phần Lan đã nộp đơn xin gia nhập NATO vào năm ngoái. Sau khi Nga đưa quân vào Ukraine, Thổ Nhĩ Kỳ đã phê chuẩn tư cách thành viên của Phần Lan vào tháng 3, nhưng với Thụy Điển thì không, vì chính quyền Ankara cáo buộc nước này chứa chấp các thành phần khủng bố. Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson cho biết chúng tôi vẫn liên lạc thường xuyên với Thổ Nhĩ Kỳ về vấn đề này. Theo ông Kristersson, Thụy Điển sắp hoàn thành thỏa thuận về chống khủng bố, sẽ có hiệu lực vào ngày 1 tháng 6. Cũng trong ngày 30 tháng 5, Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ Antony Blinken và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu đã điện đàm về các vấn đề hai bên cùng quan tâm, trong đó có vụ tấn công gần đây vào tòa nhà Thổ Nhĩ Kỳ ở thành phố New York, hợp tác quốc phòng và việc Thụy Điển gia nhập NATO. Các nguồn tin ngoại giao cho biết ông Blinken đã gọi điện cho ông Cavusoglu để chúc mừng Tổng thống Recep Tayyip Erdogan thắng cử. Hai bộ trưởng cũng thảo luận về công tác chuẩn bị cho cuộc họp cơ chế chiến lược sắp tới, hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp quốc phòng cũng như thỏa thuận ngũ cốc Istanbul. Điểm vướng mắc chủ yếu cản trở quá trình trở thành thành viên NATO của Thụy Điển chính là lo ngại của Ankara về việc nước này chứa chấp và dung túng cho những kẻ thù khủng bố PKK, YPG và nhóm khủng bố FETÖ. Thổ Nhĩ Kỳ yêu cầu dẫn độ và hợp tác hiệu quả chống lại các nhóm này để bật đèn xanh cho nỗ lực của Stockholm. Vào ngày 31 tháng 10 năm 2021, Tổng thống Recep Tayyip Erdogan và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã gặp nhau tại Rome và đồng ý thiết lập một cơ chế chiến lược nhằm thúc đẩy đối thoại cấp cao và giải quyết các vấn đề mà Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ không hoàn toàn nhất trí, cùng với các vấn đề khác mà họ đang hợp tác thực hiện. Trong chuyến thăm ngày 4 tháng 4 của Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Nuland tới Ankara, cơ chế chiến lược Mỹ-Thổ Nhĩ Kỳ đã được ban hành. Vào ngày 18 tháng 5, Bộ trưởng Ngoại giao Mevlut Cavusoglu và người đồng cấp Hoa Kỳ Antony Blinken đã gặp nhau tại New York để tái khẳng định sự hợp tác mạnh mẽ của họ với tư cách là đối tác và đồng minh NATO. Mối quan hệ Mỹ-Thổ Nhĩ Kỳ đã trở nên căng thẳng trong những năm gần đây do sự hợp tác của Mỹ với tổ chức khủng bố PYD và PKK ở Syria, lập trường của Mỹ đối với nhóm khủng bố FETÖ, những bất đồng về việc Thổ Nhĩ Kỳ mua hệ thống phòng không F-400 của Nga và các lệnh trừng phạt của Washington chống lại Thổ Nhĩ Kỳ. Cùng ngày, các quan chức Ai Cập cho biết Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan sẽ sớm thăm Ai Cập. Thông tin về chuyến thăm này được đưa ra sau khi Ai Cập và Thổ Nhĩ Kỳ nhất trí ngay lập tức khôi phục quan hệ ngoại giao toàn diện. Diễn biến mới này được kỳ vọng sẽ chính thức chấm dứt một thập kỷ căng thẳng giữa hai cường quốc khu vực. Các quan chức Ai Cập cho biết chuyến thăm Cairo của ông Erdogan sẽ là một phần trong chuyến công du bao gồm cả vùng vịnh. Cuộc gặp giữa nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ và Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi sẽ là cuộc gặp đầu tiên kể từ tháng 11 khi họ gặp nhau bên lề World Cup ở Qatar. Thông cáo báo chí của Tổng thống Ai Cập cho biết quyết định nâng cấp quan hệ ngoại giao và trao đổi đại sứ được đưa ra trong cuộc điện đàm giữa ông al-Sisi và ông Erdogan vào tối thứ Hai ngày 29 tháng 5. Các quan chức Ai Cập cho biết ông al-Sisi đã chỉ thị cho Bộ Ngoại giao lựa chọn một ứng cử viên cho vị trí đại sứ tại Ankara. Việc trao đổi đại sứ ban đầu đã được thống nhất vào tháng trước trong các cuộc đàm phán ở Cairo giữa các bộ trưởng ngoại giao của hai nước. Quan hệ giữa hai quốc gia trở nên căng thẳng vào năm 2013 khi quân đội Ai Cập vào thời điểm đó do ông al-Sisi lãnh đạo đã phế truất ông Mohamed Morsi khỏi vị trí tổng thống. Động thái này diễn ra trong bối cảnh làn sóng biểu tình phản đối chính quyền gây chia rẽ của ông Morsi. Ông Morsi là thành viên của tổ chức Anh em Hồi giáo hiện mà Ankara có mối quan hệ chặt chẽ. Hai nước đã rút đại sứ của mình ngay sau đó, với cáo buộc từ Cairo rằng Thổ Nhĩ Kỳ đang hỗ trợ các nhóm Hồi giáo cực đoan trong khu vực và can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia Ả Rập. Các mối quan hệ giữa hai nước cũng trở nên căng thẳng quanh vấn đề Libya. Ai Cập và Thổ Nhĩ Kỳ ủng hộ các phe phái đối địch nhau ở quốc gia Bắc Phi giàu năng lượng này. Libya đã bị tàn phá bởi một cuộc nội chiến kể từ khi nhà lãnh đạo lâu năm Muammar Gaddafi bị lật đổ. Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu tháng trước cho biết Ankara và Cairo sẽ hợp tác chặt chẽ hơn về Libya. Vào thời điểm đó, ông Sokri nói, chúng tôi nhất trí thành lập một chính phủ ở Libya, một chính quyền phản ánh nguyện vọng của người dân và bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ của họ. Ai Cập muốn Thổ Nhĩ Kỳ chấm dứt can thiệp vào kế hoạch của Cairo và các đồng minh. Với kế hoạch này, họ dự định biến Đông Địa Trung Hải thành một trung tâm năng lượng khu vực sau khi phát hiện ra trữ lượng khí đốt tự nhiên khổng lồ tại nơi này. Bất chấp mối quan hệ căng thẳng, thương mại không bị ảnh hưởng trong thập kỷ qua giữa hai quốc gia. Kim ngạch thương mại song phương hiện ở mức 10 tỷ đô la mỗi năm. Thổ Nhĩ Kỳ cũng là một trong những điểm đến phổ biến nhất cho khách du lịch Ai Cập.
Cập nhật diễn biến về tình hình xung đột ở Sudan. Sau khi kết thúc chuyến thăm Ai Cập kéo dài 3 ngày, các ủy viên Liên Hợp Quốc về người tị nạn, ông Filippo Grandi đã kêu gọi khẩn cấp hỗ trợ những người dân đã chạy trốn khỏi Sudan và các quốc gia cưu mang họ. Ông cũng yêu cầu các nước mở cửa biên giới cho những người dân tị nạn. Hơn 170.000 người đã vào Ai Cập kể từ khi cuộc xung đột Sudan bắt đầu vào ngày 15 tháng 4. Nhiều người băng qua cửa khẩu biên giới Kuston, nơi ông Grandi đã đến thăm. Quốc gia này tiếp nhận khoảng một nửa trong số hơn 345.000 người gần đây đã trốn khỏi Sudan. Tại biên giới, ông Grandi gặp những người tị nạn mới đến và chính quyền biên giới Ai Cập. Ông Grandi nói, tôi đã nghe kể những trải nghiệm đau lòng, thiệt hại về người và tài sản trên quy mô lớn. Mọi người nói về những chuyến đi mạo hiểm và tốn kém để đến đây an toàn. Nhiều gia đình phải ly tán, họ bị tổn thương và rất cần sự bảo vệ và hỗ trợ của chúng ta. Ông Grandi cũng đã gặp Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi. Họ thảo luận về giải pháp tốt nhất để hỗ trợ người tị nạn và huy động các nguồn lực cho các nước tiếp nhận, đặc biệt là Ai Cập. Ông Grandi nói, tôi khen ngợi Ai Cập vì cam kết lâu dài của họ trong việc cung cấp nơi trú ẩn an toàn cho những người chạy trốn bạo lực. Chính phủ và người dân đã rất hào hứng trong việc hỗ trợ những người đến. Chúng tôi rất cần huy động thêm nguồn lực để giúp họ duy trì sự hào phóng này. Trước cuộc xung đột này, Ai Cập đã là nơi tiếp nhận một lượng lớn người tị nạn, gồm 300.000 người từ 55 quốc tịch. Sau khi đăng ký với UNHCR, người dân sơ tán và người dân xin tị nạn có thể tiếp cận với nhiều loại dịch vụ, bao gồm cả y tế và giáo dục. Chương trình hỗ trợ tiền mặt khẩn cấp của UNHCR đã bắt đầu trong tuần trước. UNHCR gần đây đã công bố kế hoạch ứng phó với người tị nạn khu vực Sudan. Kế hoạch này tìm cách huy động 470,4 triệu đô la để hỗ trợ người tị nạn, người hồi hương và cộng đồng tiếp nhận ở Ai Cập, Cộng hòa Trung Phi, Chad, Ethiopia và Nam Sudan. Khoảng 25% khoản tiền quyên góp này sẽ được phân bổ cho Ai Cập để hỗ trợ công việc của 25 đối tác trong 6 tháng. Cao ủy kêu gọi mở cửa biên giới cho những người cần vào Ai Cập và các quốc gia tiếp nhận khác. Ông Grandi thiết tha kêu gọi ngoại giao khẩn cấp để đảm bảo hòa bình giữa hai phe tham chiến ở Sudan, lối đi an toàn cho dân thường trong nước cũng như viện trợ nhân đạo. Người đứng đầu chương trình lương thực thế giới WFP tại Sudan, ông Edai Rower cho biết, tổng số lương thực bị cướp phá ở quốc gia Bắc Phi này kể từ khi xung đột nổ ra cách đây 6 tuần, hiện là khoảng 17.000 tấn. Liên Hợp Quốc và các nhóm hoạt động nhân đạo quốc tế khác cho biết họ gặp nhiều khó khăn để đảm bảo an ninh và có được sự chấp thuận của bộ máy quan liêu tại địa phương trong nỗ lực vận chuyển hàng viện trợ đến thủ đô Khartoum, tâm điểm cuộc xung đột và những nơi cần hỗ trợ khác. Theo WFP, việc phân phối nhu yếu phẩm đã bắt đầu được triển khai ở Khartoum từ thứ Bảy tuần trước. Đồng thời, họ cũng tiếp cận được hơn 12.000 người ở thành phố Omdurman. Cơ quan của Liên Hợp Quốc ước tính có tới 2,5 triệu người ở Sudan sẽ rơi vào cảnh thiếu đói trong những tháng tới, nâng tổng số người phải đối mặt tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng lên hơn 19 triệu người, chiếm 40% dân số quốc gia Bắc Phi này. Trong khi đó, người phát ngôn Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc James Ender cảnh báo 13,6 triệu trẻ em ở Sudan đang cần được hỗ trợ khẩn cấp. Trong số này có hàng trăm trẻ đã thiệt mạng và hàng nghìn trẻ bị thương. Ở Mỹ, Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy mới đây đã kêu gọi các đảng viên Cộng hòa theo đường lối cứng rắn hãy ủng hộ thỏa thuận của lưỡng đảng để tránh nguy cơ vỡ nợ và gỡ bỏ việc nâng trần nợ công lên 31,4 nghìn tỷ đô la. Trước đó, các thành viên Cộng hòa trong nhóm House Freedom Caucus đã tổ chức họp báo để công kích thỏa thuận mà ông McCarthy đạt được với Tổng thống Biden. Họ cho rằng thỏa thuận này không giúp giải quyết vấn đề nợ công của Mỹ hay khiến chính phủ cắt giảm chi tiêu. Ông McCarthy nói, khi nhóm Freedom Caucus muốn chi tiêu được giữ như năm 2022, thì phần phi quốc phòng sẽ còn thấp hơn năm ngoái. Nếu các vấn đề thủ tục được khắc phục, một cuộc bỏ phiếu sẽ diễn ra ở Hạ viện ngay tối ngày 31 tháng 5. Thế nhưng một số đảng viên Cộng hòa cực hữu đã tuyên bố họ sẽ không ủng hộ thỏa thuận. Nghị sĩ Hakeem Jeffries thuộc Đảng Dân Chủ cho biết ông có một cuộc họp kín và điều đó sẽ cung cấp đủ phiếu bầu để dự luật được thông qua tại Hạ viện, nơi do Đảng Cộng hòa kiểm soát. Ông Jeffries nói với các phóng viên ở Điện Capitol rằng, tôi tự tin là chúng ta sẽ tránh được một vụ vỡ nợ thảm khốc. Nếu thỏa thuận nợ được Hạ viện thông qua, cuộc bỏ phiếu tại Thượng viện sẽ kéo dài đến cuối tuần này vì có thể một số nhà lập pháp sẽ cố gắng làm chậm quá trình thông qua. Trước đó, Thượng nghị sĩ Miley thuộc Đảng Cộng hòa đã tuyên bố ông có thể làm như vậy. Theo dự luật được thỏa thuận, giới hạn nợ của Mỹ sẽ được đình chỉ đến hết ngày 1 tháng 1 năm 2025. Điều này cho phép Tổng thống Joe Biden và các nhà lập pháp loại bỏ rủi ro chính trị cho đến sau cuộc bầu cử Tổng thống năm 2024. Theo một báo cáo gần đây của Bloomberg Billion Lirat Index,
Thế giới hiện có 31 tỷ phú sở hữu khối tài sản nhiều hơn khoản tiền mặt 38,8 tỷ đô la mà Bộ Tài chính Mỹ đang nắm giữ, tính tới cuối ngày 26 tháng 5. Hồi đầu tháng, Bộ Tài chính Mỹ có hơn 200 tỷ đô la, song số tiền này đã giảm xuống gần mức tối thiểu là 30 tỷ đô la. Theo Bloomberg Billionaires Index, 18 người Mỹ đang giàu hơn đất nước của họ, gồm giám đốc điều hành Tesla Elon Musk, nhà sáng lập Amazon Jeff Bezos, nhà đồng sáng lập Microsoft Bill Gates và nhà đồng sáng lập Oracle Larry Ellison. Doanh nhân Larry Page và Sergey Brin của Google và gia tộc Watson sở hữu chuỗi siêu thị Walmart cũng nằm trong danh sách này. Ông Bernard Arnault, giám đốc điều hành tập đoàn LVMH của Pháp chuyên về các sản phẩm xa xỉ, đã đánh bật Elon Musk ra khỏi vị trí người giàu nhất thế giới sau khi tỷ phú Mỹ mua lại Twitter với giá 44 tỷ đô la Mỹ. Ước tính tài khoản dòng của ông Arnault hiện là 193 tỷ đô la, trong khi tỷ phú Musk có 185 tỷ đô la và nhà sáng lập Amazon Bezos nắm 144 tỷ đô la. Báo cáo được Bloomberg đưa ra trong bối cảnh Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen cảnh báo nước Mỹ sẽ lần đầu tiên trong lịch sử vỡ nợ vào ngày 5 tháng 6 tới nếu các nhà lập pháp không hành động kịp thời để nâng trần nợ công, hiện là 31.400 tỷ đô la. Tuy Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy đã đạt thỏa thuận nâng mức trần nợ, nhưng thỏa thuận này vẫn cần được lưỡng viện thông qua. Vừa qua, chính quyền thành phố Krasnodar, miền Nam nước Nga đã ban hành lệnh cấm tất cả các biển hiệu, bảng quảng cáo sử dụng tiếng nước ngoài. Hạn chế này bắt đầu có hiệu lực vào ngày 1 tháng 9 năm sau. Theo thị trưởng Krasnodar, Evgeny Naumov, việc cấm các thuật ngữ nước ngoài trên biển hiệu thương mại, các gian hàng và tại các điểm dừng giao thông công cộng đã nhận được sự ủng hộ của các nhà lập pháp địa phương. Việc quan chức mô tả lệnh cấm này là một cột mốc quan trọng đối với sự phát triển của thành phố, giúp tạo ra một cảnh quan kiến trúc thống nhất. Ông Vasily Dobrin, người đứng đầu Sở Quy hoạch thành phố cho biết, quy tắc mới không chỉ giúp làm đẹp đô thị mà còn phản ánh mong muốn của mọi người. Một cuộc trưng cầu dân ý về các sửa đổi đã được tổ chức trước đó vào giữa tháng 4. Động thái trên diễn ra vài tháng sau khi Quốc hội Nga thông qua dự luật hạn chế sử dụng từ nước ngoài trong tiếng Nga, yêu cầu các thực thể công và tư chỉ dùng từ Nga trong giao tiếp chính thức. Luật này cho phép một ngoại lệ duy nhất là các từ không có tương đương trong tiếng Nga. Tháng 6 năm ngoái, các nhà lập pháp Nga đã xem xét việc cấm tất cả các bảng chỉ dẫn sử dụng tiếng nước ngoài trên toàn quốc. Bà Elena Yampolskaya, người đứng đầu Ủy ban Văn hóa của Quốc hội Nga cho biết, hiện ở Moscow, số lượng biển hiệu dùng tiếng Latin đã nhiều hơn biển hiệu tiếng Nga từ 30 đến 50%. Tuy nhiên, đề xuất này đã vấp phải sự phản đối của các chủ doanh nghiệp vì chi phí thay đổi các biển hiệu là quá cao. Tiếp tục các tin tức nổi bật về xã hội. Thưa quý vị, hôm 30 tháng 5, vua Charles đệ Tam đã trao tặng huân chương Hoàng gia Victoria cho khoảng 150 sĩ quan Hải quân Anh và các thành viên ban nhạc quân đội tham gia tang lễ của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị vào tháng 9 năm ngoái. Lễ trao tặng được tổ chức ở lâu đài Windsor. Vua Charles đã gặp gỡ từng sĩ quan và đeo lên ngực trái của họ huân chương Victoria. Huân chương Hoàng gia Victoria là phần thưởng cao quý do nữ hoàng Victoria lập ra vào năm 1886 để công nhận sự phục vụ xuất sắc của các cá nhân đối với quốc vương và vương quốc Anh. Nữ hoàng Elizabeth đệ nhị băng hà vào ngày 8 tháng 9 năm 2022. Nước Anh đã tổ chức quốc tang 10 ngày để tưởng nhớ bà. Tang lễ cấp nhà nước của nữ hoàng diễn ra vào ngày 19 tháng 9 với sự tham gia của các thành viên Hoàng gia Anh, nguyên thủ các quốc gia và thành viên nhiều hoàng gia trên thế giới. Trong khi đó, người dân Jordan đang tất bật chuẩn bị cho đám cưới của Thái tử Hossein và vị hôn thê Rawa al-Saif dự kiến diễn ra vào ngày 1 tháng 6. Quốc kỳ và chân dung của cặp đôi hiện đã xuất hiện trên khắp các con đường của thủ đô Amman của Jordan. Tại trung tâm Amman, một số tiểu thương cũng dùng hình ảnh của Thái tử Hossein để trang trí cửa hàng của mình. Một tiểu thương kinh doanh vàng tên Hani Abu al-Sukor chia sẻ, đám cưới của Thái tử là một dịp để tất cả người dân Jordan cùng chung vui với nhau. Dự kiến lễ thành hôn của Thái tử Hossein và hôn thê Rawa al-Saif sẽ được cử hành vào ngày 1 tháng 6 tại cung điện Jaran ở thủ đô Amman, nơi đã chứng kiến hầu hết các đám cưới hoàng gia và ngày lễ quốc gia trước đó. Cô dâu tương lai của Hoàng gia Jordan là con gái út của doanh nhân Khalid bin Muslim bin Saif bin Abdulaziz al-Saif. Cô là một kiến trúc sư, tốt nghiệp tại Đại học Syracuse ở New York và Học viện Thiết kế Kinh doanh Thời trang ở Los Angeles, Mỹ. Cha cô là giám đốc điều hành của tập đoàn Al-Saif, kinh doanh đa ngành từ chăm sóc sức khỏe, xây dựng cho tới dịch vụ an ninh.
Đài truyền hình nhà nước CCTV của Trung Quốc vừa qua đã công bố hình ảnh về một con gấu trắng khổng lồ vô cùng quý hiếm tại khu bảo tồn thiên nhiên quốc gia Ngoạ Long ở tỉnh Tứ Xuyên nước này. Đoạn video được ghi lại bởi một camera hồng ngoại cho thấy con vật đi bộ, dùng răng kéo lê cành cây và chơi đùa với những con gấu trúc đen trắng khác. Các nhà nghiên cứu ước tính cá thể này khoảng 5 đến 6 tuổi. Hình ảnh về con gấu trúc duy nhất trên thế giới lần đầu tiên được ghi nhận vào tháng 4 năm 2019, ở cùng một thời điểm khi nó mới 2-3 tuổi. Các nhà khoa học đang tiếp tục theo dõi con vật để thu thập các dữ liệu sinh học về nó. Gấu trúc khổng lồ là động vật bản xứ ở Trung Quốc với hơn 80% cá thể sinh sống tại Tứ Xuyên, phần còn lại ở Thiểm Tây và Cam Túc. Ngoài ra, Trung Quốc còn là nhà của một nhóm gấu trúc quý hiếm khác có lông màu nâu. Thưa quý vị, chiếc cúp vô địch của giải bóng bầu dục nam thế giới đã được vận chuyển đến thủ đô Paris của Pháp vào ngày 30 tháng 5, đánh dấu còn 100 ngày nữa giải đấu khởi tranh. Giải vô địch bóng bầu dục nam thế giới 2023 sẽ bắt đầu vào ngày 8 tháng 9 tới, với trận đấu khai mạc là màn đối đầu giữa Pháp và New Zealand, quốc gia từng 3 lần vô địch giải đấu tại sân vận động Stade de France ở Paris. Các trận đấu tiếp theo sau đó sẽ lần lượt diễn ra ở 9 địa điểm khác của Pháp. Hai đội mạnh nhất sẽ gặp nhau tại trận chung kết vào ngày 28 tháng 10, cũng ở Stade de France. Giải vô địch bóng bầu dục nam thế giới trước đó được tổ chức ở Nhật Bản vào năm 2019, nơi đội tuyển quốc gia Nam Phi đăng quang. Tại giải đấu trên đất Pháp, Nam Phi hướng đến mục tiêu bảo vệ thành công ngôi vương và thiết lập kỷ lục với 4 lần vô địch thế giới. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.